Hello anh em, chào mừng anh em đến với số đầu tiên của Cloud Talk Podcast của câu lạc bộ Cloud 10. Và với số đầu tiên này, bọn mình sẽ đem đến cho các bạn một khách mời vô cùng đặc biệt, người đã tham dự chung kết thế giới do Game Workshop tổ chức không chỉ một mà đến 2 lần. Ok, mọi người, và ở đây chúng ta có khách mời của chúng ta ngày hôm nay. Đầu tiên, anh Danh, một gọi là lão làng hả? Lão làng trong làng newbie 5 năm rồi. Lão làng trong làng Warhammer của chúng ta. Thì chắc là giới thiệu sơ về anh Danh một chút ha. Thì em nghe đồn là anh Danh sở hữu toàn bộ các phát Xenos hả? Gần một nửa thôi chứ nhiều phát lắm, không có thể nào sở hữu hết được. Nhưng mà khá là nhiều phát Xenos. Nói chung là cứ nào có cầm súng là anh Danh chơi đúng không? Okay. Thì nổi bật nhất chắc phải là tao nha. Một mùa bản chính hủy diệt cùng tao. Bản chính nó ra codex lỗi quá. Với lại tao hồi đó mới ban đầu thích Gundam nên là cũng có chơi tao một lúc ban đầu. Thời mà còn drone á, drone còn có ý nghĩa. Anh em phải biết là lúc mà cứ lấy drone ra đỡ là chỉ có bứt tóc thôi chứ sao mà đánh vô máu được. Những phát nào mà đam to mới drone đỡ, phát nào đam yếu cho ăn thiệt. Nên đó là nó ảo lắm. Nhưng mà đó là tình yêu bản chính của anh Danh thôi đúng không? Còn nghe bên này là tình yêu bản 10. Nói sơ về lùng đi, thì tại sao anh lại thích lùng? Thật ra xưa giờ là chơi mấy game fantasy là lúc nào cũng chơi người lùng. Nên là thích lùng từ ban đầu. Lúc tụi nó ra Army Box là mua 2-3 hộp rồi. Rồi cái là thấy Tommy nó xịn quá nên mua 30 con luôn. Cái chơi lùng từ lúc đó, mà lúc đó rule nó cũng khá ảo. Cũng không phải quá mạnh gì đâu, nhưng mà có những cái chiến thuật mà mình chơi nó khác với lại cái meta thế giới nên là thích cái cách chơi của nó. Nó vừa bắn như tao nhưng mà nó có melee. Chứ hồi xưa là tao melee là chỉ có 1-2 con commander thôi. Còn bên này là melee mạnh, với lại cái thời bản chính á, lúc nó mới ra nó có cái trò cộng 2 chạc thì khá là ổn cho một phát melee. Nói chung là rất là ổn định đúng không? Đúng rồi. Em nhớ mang mắn là không, mà em nhớ lúc bản chính cái sợ nhất của nó là cái void armor luôn luôn có. Đúng rồi, nó không trừ một bull luôn chứ. Mình ý là cái trò mà người ta dùng để buff Space Marine là thật ra từ ban đầu là gốc là từ này, nên là lúc nào cũng trừ một AB hết. Đó là lùng bản chính đúng không? Còn bản 10 thì em nhớ là những cái tháng đầu tiên của bản thì hình như anh cũng ít chơi lùng đúng không? Tại em nhớ lúc đó nó không nhớ rõ luôn lắm. Ban đầu chơi chứ, ban đầu vẫn chơi, tại cái rule của tao nó bị lỗi quá, nó không có vui. Chơi tao giờ không vui, mấy người chơi tao đến bây giờ họ vẫn nói là chơi tao không còn vui nữa. Tại vì nó mình phải qua nhiều bước để được như người ta, nhưng mà mình không làm đó thì mình bị yếu đi rất là nhiều. Còn tụi lùng á, bản đầu nó là phát yếu nhất game nên là mình cũng muốn chơi thử, cái tự nhiên chơi thấy nó cũng mạnh mà, là do ban đầu chưa ai biết cái cách chơi của nó thôi. Sau này nhưng mà cũng vì nó là yếu nhất nên được bóc quá trời luôn. Ban đầu là chỉ được chọn 1 unit để mà có token, bây giờ được chọn tới 4 unit và nó bóc nhiều thứ khác của cái faction nữa, nên là bây giờ nó phát B tier, có nhiều người nói là A tier. Chung là phải khai phá được cái long mạch của nó mới chơi được. Đó là bên mảng 40k. Còn bên AOS thì tại vì gần đây nhất thì anh Danh rất là mạnh trong mảng AOS. Thì bên AOS là anh Danh chuyên những faction nào nha? Mạnh thì không tới nỗi đâu, mình hên thôi. Nhưng mà có chơi 2 faction cũng là lùng luôn. Một trong đó là lùng, còn cái faction thứ hai là Stormcast, là Six Marine á, Marine của AOS. Anh Danh là mấy bạn không biết là anh Danh nổi tiếng là anti Marine ở khu vực 40k. Kiểu như là ở đâu mà có Marine là có anh Danh vô than mạnh quá. Nhưng mà ở bên AOS Sigma lại là người cầm Marine. Tại vì xưa giờ thật ra chỉ là cái không thích cái Marine ở chỗ là nhiều người chơi thì có newbie trong đó, thì đương nhiên Marine ai cũng nói là cái chỉ số win quan trọng, nhưng mà cái chỉ số win của Marine lúc nào cũng thấp. Nhưng ngược lại những cái thằng win giải Marine rất là nhiều, có nghĩa là thành phần mà chơi được Marine rất là giỏi và nó cứ áp đảo mọi người không. Nhưng mà tại vì mấy người chơi newbie á rất là dở, nên là Marine cứ bị là thôi thấy không, Marine yếu xìu và đâu có win nhiều đâu. Phải nhìn cái người win giải thì mới biết Marine mạnh.
Nhưng mà tại vì cộng đồng chung là Marine không, nên là lúc nào Marine cũng được bóc lên một cách rất là không cần thiết. Kiểu như là đẩy những anh em yếu lên, nhưng mà vô tình những anh em mạnh mới là người mạnh thì coi như là kiểu không hiểu gì hết. Ừ. Như cái hiện tại là Space Marine, Ultramarine là quá mạnh, nhưng mà mấy thằng kia thì đâu có mạnh bằng đâu, chứ thằng Salamander chỉ là bình thường thôi. Kiểu một thằng hưởng hết, còn mấy thằng kia kiểu lính lạ tà sẽ búp tới những thằng lạ tà lên mạnh thì thằng kia khủng bố luôn. Đúng rồi, nhưng mà mấy thằng Salamander khóc thì mấy thằng Ultramarine lại được hơn. Yeah. Mình qua nói sơ về lối chơi của anh Danh đi, tại vì thật sự mình đánh với anh Danh cũng có nhiều rồi, anh em cũng đánh, thì thật sự lối chơi của anh Danh rất là đánh phủ đầu, kiểu mà anh em mở Battle Report lên lúc nào cũng gáp chắc cũng phải 40-50 đấy, khá là kinh khủng. Thì nói sơ về lối chơi của anh đi, thì đó là lối chơi em thấy rất là chủ động đúng không? Thì anh nghĩ tại sao mà nhiều người không có kiểu copy được cái lối chơi đó của anh? Đơn giản cái game này á, nhiều người newbie, mình hay chỉ newbie luôn, là newbie rất hay sợ chết, sợ mất quân, cái đó là đúng thôi. Nhưng mà mình chơi theo kiểu là nó chết thì thôi, nó làm được cái việc của nó xông lên, nó thu hút được đòn. Có những unit mình sẽ chơi để mà chỉ mục đích của nó chỉ là để chết thôi. Nhưng mà khi mà bạn chơi phát bắn á, bạn vui ở một chỗ nè, bạn bị bắn có nghĩa là bạn bắn lại được. Cái là cái quan trọng nhất trong game này. Khi mà mình trả, cái quan trọng là mình tính được cái việc mà mình trả đòn được. Khi mà mình trả đòn được rồi thì mình hay ở chỗ đó thì mình luôn luôn lời trong cái việc mà chay qua chay lại. Thì mình lời thì mình thắng thôi. Và mình hay kích động cái cuộc chiến rất là sớm. Nhiều cái cách chơi, nhiều người là họ chờ tới tên này họ mới làm, còn mình thì mình không, kiểu này tên 1 nè, không làm gì là tên 2 lao lên hết thì thôi. Bị bắn cũng sợ, tại vì nếu mà bắn được một con rồi thôi cho bắn hết luôn. Lần gần nhất mình đánh với anh Danh là kèo ọt với lùn, lúc đó là trước nốt là ọt Daka đang khá là mạnh, nhưng mà anh Danh đánh cho mình thấy nhìn có vẻ yếu dữ ta. Thì là anh Danh là một người chơi rất là hay. Thì cũng với cái lối chơi chủ động đó cũng như là sự tính toán hay, thì anh Danh đã giành được cơ hội đi World của cả 40k ở năm 2023 phải không anh Danh? 2023 là anh chỉ hạng 3 thôi, nhưng mà top 1 là bé Đại không đi được, rồi anh Duy không đi được. Cái tới lúc anh là lúc đó là còn có 1 tháng 30, chưa tới 30 ngày nữa là S gọi anh Danh đi được không, cái gì ủa ok để thử nha. Cái là 1 tuần trước khi đi là có visa để đi. Yeah, 2024 em nhớ là anh Danh có vé của cả 2 bộ môn luôn. Đúng rồi, 2024 thì Danh Chánh Ngôn Thuận, giải ở Rubicon là anh top 1, nhưng mà nhường cái vé đó cho anh Duy. Rồi thì mình lấy cái vé của bên giải AOS, mình cũng top 1 giải đó nên cũng đi được luôn. Nói chung là khoe tí với anh em là thật ra hôm nay club tính là phải có tới 2 người đi qua lận, nhưng mà một anh thì hiện tại đang hơi bận công việc nên mình mời anh Danh Mỹ luôn rồi. Ừ đúng rồi, người ngoại quốc, người Mỹ Kiều. Thì nói đi qua chứ chắc là một số vài bạn xem cũng chưa có hiểu là đi qua bên mình như thế nào, chung kết thế giới là như thế nào. Thì chính xác là cái hệ thống lấy cái golden ticket nó là gì anh? Nó cũng mới đây là năm đầu tiên mà GW làm là năm 2023, là lần đầu tiên GW mở cái giải World và trung ương hóa hả? Hay là nói chung là trung lập ấy, phải trung lập, center đó, centralize đó, nghĩa là trung ương hóa cái việc mà đánh giải. Tất cả giải sẽ đi dưới GW, những cái giải mà golden ticket đó, và những ai thắng thì được cái vé vàng là golden ticket, sẽ được cái vé mời để đi đánh giải thế giới. Năm đầu tiên nó làm ở 2023 thì năm đó anh đi là năm đầu tiên. Sau đó nó làm tới 2024 và năm nay cũng có thêm một cái 2025. Cứ tháng 11 là GW sẽ hội tụ những người chơi thắng giải ở những 4 cái game mà họ làm vô cái giải đó. Thì mình có 40k, Age of Sigma, 2 game còn lại thì không có rành lắm, nhưng mà như là Kill Team với lại Warcry. Yeah, đúng rồi, em nhớ mấy cái game nhỏ là đều có mà kiểu giải lẻ tẻ kiểu không rành lắm. Warcry hay là Underworld gì đó không nhớ lắm, nhưng mà đó là 4 game mà GW tập trung vô. Thì nói về cái vé của 2023 đi thì nãy anh Danh cũng có nói sơ rồi, đó là vé hạng 3, nhưng mà kể cả vậy thì nó cũng là một hành trình khá là khó khăn. Tại vì em nhớ lúc đó là anh Danh cầm tao, mặc dù là gọi là mạnh nhưng mà lúc đó cũng đã là những tháng cuối cùng của phiên bản rồi, anh cũng đã bị cân bằng. Lúc đó có rất là nhiều quái vật như anh nhớ là Disho hay là Caskin, rất là nhiều quái vật. Thì kể cả vậy anh Danh vẫn đạt được hạng 3 trong cái giải, em nhớ là cũng 30 người, hơn 30 hơn.
Thì có lý do gì anh Danh cầm tao trong cái giải đó không ta? Kiểu mình có suy nghĩ trước về meta hay gì không, hay là mình cầm gì thuận tay không? Thuận tay, thứ nhất là thuận tay, tại vì chơi game này mình cái quan trọng nhất là thuận tay. Anh em rất nhiều người chơi theo kiểu nhảy faction, chơi nhiều faction khác nhau. Thì những người có tài chính mạnh thì ok, cái chuyện đó là mỗi người chơi mỗi cách khác nhau, mình không có comment vô những người nhảy faction nhiều, tại vì đó là cái sở thích thôi, ai làm gì cũng được. Nhưng với mình muốn chơi hay là mình chơi một phát mình quen cái tay phát đó rồi, mình thuận rồi, thì lúc đó mình chơi mình sẽ biết hết tất cả mọi matchup dễ hơn. Như là gặp matchup Demon thì phải làm gì, gặp matchup Orc thì phải làm gì, trong khi đối thủ có thể ít kinh nghiệm hơn mình nếu như họ nhảy phát nhiều quá. Thì cái lợi thế của mình là mình biết được tất cả những thứ Orc sẽ mình phải làm để mà thắng được cái matchup này, nên là lúc đó rất là thích cầm tao. Với lại cái meta đó cũng rất là hợp cho tao, tại vì cách counter tao á trong cái bản chính á là phải đem Demon, nhưng mà thằng tao lại có 2 unit melee đấm mạnh hơn Demon, có nghĩa là vô solo với Demon cũng được luôn. Nên là thật ra tao thời đó rất là bẩn ở chỗ là vừa bánh mạnh mà vừa melee rất là dơ, như là thằng nào mà vô là bị 2 con commander song kiếm hợp đích chém chết hết. Reroll all hit, reroll all wound, strength 10 mấy đó, dam 4 gì đó, nói chung là đụng vô là chết thôi. Mình nhớ coi mình nhưng mà cú đấm sấm sét nữa đúng không? Nhớ em oán vậy. Dam 4 là nên là AB4 nên là đụng vô là chết à. Mà thật ra kêu là hạng 3 chứ anh Danh chỉ thua đúng một người duy nhất, và cũng chính là người anh Duy. Cũng chính là anh Duy. Thì thua anh Duy. Nhắc về viên nợ đó thì sang 2024 cơ hội lấy vé vàng của anh Danh cũng tại Ruby, thì cũng là trận chung kết với anh Duy, chung kết cũng là với anh Duy, thì cũng là một trận khá là viên nợ. Em thì không nhớ chính xác lắm, chính xác là hôm đó là hai anh em đánh gì ta? Anh Duy đánh đếp gạt, anh đánh lùn. Trên giấy tờ là anh Duy thắng, nhưng mà anh Duy cần thắng anh Duy mới được hạng nhì. Nên là trên giấy tờ thì anh thắng. Em đánh cũng gọi là cũng có gọi là nhường qua sức lại, không biết. Nhưng mà tại vì lúc đó đánh theo cái kiểu giải là win path, tiebreaker. Win path có nghĩa là những người cái chuỗi thắng của mình liên tục, thì tới round cuối cùng á là giải dưới 32 người, nên là khi round cuối là anh 4-0 và chỉ mình anh 4-0, có nghĩa là round 5 anh thua hay anh làm cái gì không quan trọng, anh vẫn hạng nhất, nên lúc đó anh không cần quan tâm nữa. Cũng hợp lý. Giải đó là em nhớ anh Danh cầm lùn, thực ra Win Path cũng khá là khủng, tại cũng đánh cũng rất là nhiều những đại đạo như là QE, GSC, mấy game suýt xác rất là nhiều. QE là thần tượng QE của giải đó luôn, tại vì ai cũng check die của anh ấy. Thắng đúng 1 điểm. GSC thì wow, quá ghê gớm rồi, lúc đó là meta GSC. Không có trận nào mà dễ, có trận đầu thì được free win tại ọc không tới, nhưng mà trận đầu thì ok thôi. Không sao, trận đầu thì coi như cúng một trận thôi, nhưng mà ăn nhau những trận giữa vẫn vượt qua khá là hay. Thì đó là những cơ hội của Nhanh lấy Golden Ticket. Nhưng mà rốt cuộc 2024 như nãy anh Danh nói là Nhanh quyết định lựa chọn đi AOS, nghĩa là anh Danh cũng đồng thời win được ở bên mảng AF Sigma luôn. Thì giải đó em nhớ là do Sala tổ chức phải không? Đúng rồi, Sala tổ chức. Sala rất là mạnh về AOS và bên đó cũng muốn phát triển AOS khá là lớn. Không những thế mà anh em mình là những faction, những ông mà chơi mạnh trong làng 40k đi, cũng cùng lắm 5-6 faction. Bên đó có 2-3 người có tới gần 10 faction. Coi như là nó không phải là một codex mà là một cái chaos. Em chơi chaos, đúng rồi, em chơi chaos thì chơi tất cả chaos. Thì em chơi phát order là kiểu như Imperium là có tất cả order, nói chung là chung một cái alliance là có hết luôn, chứ không phải là như mình là chọn faction thôi, người ta là nguyên một cái mega faction có hết. Như mình chơi orc đúng không, tất cả của orc có hết, nhưng mạnh lắm. Thì giải đó em nhớ là anh Danh cầm Stormcast. Đúng rồi, Stormcast thì giải đó nghe nói lúc đó thì Stormcast thật ra cũng bình thường, lúc đó là quái vật nhất là Nighthound luôn, em nhớ Nighthound rất là mạnh, nhưng mà cũng hên. Thật ra giải đó cũng là một giải anh vẫn 4-1. 2 giải mặc dù danh chánh ngôn thuận hạng nhất nhưng mà đều là 4-1 hết. Được cái là cái tie break của cái giải Sala thì nó lại là anh là người cao điểm nhất, tại trận nào anh thắng cũng thắng maximum. Còn cái bạn hạng nhì đó là Nighthound thắng anh nhưng thua anh Tính, cũng là cloud 10. Và anh Tính một pha gạt giò của anh Tính mà làm cho mình đi lên hạng nhất bằng cách nào đó.
và thế là mình hên thì mình vậy thôi. Nói chung là ở câu lạc bộ Cloud 10 anh em hỗ trợ nhau, kể cả từ trong lúc chơi, Support. đúng rồi, support nhau, kể cả trong lúc câu lạc bộ cũng như là lúc mà ra đánh giải đều là anh em mình là một gia đình. Không biết sao được vậy, duyên phận. Thì đó là hai cơ hội mà anh Danh đã lấy được để có thể đi tới giải chung kết thế giới của Game Workshop tổ chức. Thì đi thì thật ra đi tới Mỹ lần đó cũng là một quá trình chuẩn bị rất là nhiều. Thì em nghĩ trước hết chắc phải là quan trọng nhất luôn đi là vấn đề về visa. Thì pháp lý thì thật ra đây chỉ là một trò chơi thôi. Em có một chút thắc mắc là khi mà mình lấy lý do mình đăng ký rồi các kiểu thì mình đăng ký như thế nào? Kiểu nghĩ một số bạn cũng sẽ tò mò. Về vấn đề hiện đại thì gần đây theo mình thấy đi lúc mình đi visa thì Mỹ nó nghiên cứu rất là nhiều, không những nó biết về cái game này mà nó có cập nhật thêm thông tin để mà người này được đi chơi hay không. Thì khi mình đi mình có cái giấy mời của GW, lúc mà anh vô phỏng vấn nó hỏi anh đúng 2 câu là anh qua Mỹ vì lý do gì, đưa cái giấy đó ra, anh làm nghề gì, tôi là thầy giáo dạy anh văn, rồi anh về đi, rất là nhanh. Và của anh Duy cũng y chang vậy luôn, anh Duy cũng đi vô hình như hỏi đúng câu là anh Duy làm nghề gì, xong rồi anh Duy về đi. Có một bạn mình sẽ không kể tên nhưng mà có biết trường hợp của bạn thất bại trong việc xin visa. Thật ra 2 bạn lận nhưng mà mình chỉ kể một bạn thôi, là vì bạn khai là bạn được đi giải đánh Mỹ nhưng bạn không có tên nằm trong top, tại lúc đó bạn là top 5. Người top 5 tại vì top 1, top 2, top 3, top 4 không đi thì đẩy xuống top 5. Nhưng cái sai lầm của bạn là thật ra cũng là sai lầm của ban tổ chức là mình luôn, là mình không có đăng tên bạn trên cái hệ thống là bạn này được cái vé đi. Thì mình nghĩ nó đâu liên quan đâu, tại vì mình đâu nghĩ lãnh sự quán check. Hóa ra lúc mà bạn đó tới phỏng vấn thì lãnh sự quán check là tên mày đâu có trên cái giải này, mày đâu có được top 3 đâu mà sao mày đi, mày là top mấy, top 5 sao mà đi được. Ý là người ta đi sâu tới mức đó luôn, và cuối cùng bạn đó bị từ chối. Mình cũng không ngờ là họ lại đi sâu như vậy, nên là cái quá trình đó cũng mở kinh nghiệm cho anh em để anh em biết cái cách đi xin visa. Và đương nhiên là cũng đừng để như ép thì thông báo mình quá gấp, Công nhận quá gấp. Thường phải trước 3 tháng mình xin visa, sau đó là mình phải mua vé nữa, mà mua vé rất là mắc, vé là tầm 20 tới 30 triệu. Nên là khi mà mình mua sớm được cái vé 20 triệu thì nó đỡ hơn rất là nhiều. Nên là nếu anh em có đi thì cái đó là những bước để anh em đi. Mình cũng có hỗ trợ anh em tư vấn về làm visa các kiểu, không phải là chuyên nghiệp hay là dịch vụ gì hết, mình sẽ không có lấy tiền hay gì hết. Nhưng nếu anh em có muốn đi Mỹ, đi dẫn giải World, mình sẽ chỉ hướng dẫn cho những người sẽ đi như vậy, tại mình cũng muốn cộng đồng đi nhiều hơn. Phát triển cộng đồng tốt mà. Thì đó là về vấn đề đi. Thì sau khi mình đã xin được visa mình quá tới rồi thì mình phải lo những cái vấn đề tiếp theo. Thì em nghĩ một cái vấn đề tiếp theo mà người ta khá là quan tâm tới đó là chỗ ở. Tại vì em nghĩ thi đấu thì nó phải đâu cái stadium hay một cái gì đó, thì chỗ ở anh đặt như thế nào? Để em hình như đánh cũng ở đâu ta? Đánh ở bang nào ta? Bang Georgia ở Atlanta. Năm đầu anh đi á thì là anh ở bên một người anh của Elvis là anh Hà. Anh Hà thì chắc là mấy bạn già mới biết, là người đầu tiên đem Warhammer tới Việt Nam. Ảnh có căn nhà ở đó thì ảnh hỗ trợ mình ở đó, ăn uống ở đó. Đương nhiên cũng là hỗ trợ một cái gói khoảng 10 triệu giúp anh sinh sống với lại ăn uống. Thì rất cảm ơn anh Hà về chuyện đấy. Nhưng mà cũng đương nhiên là mình ở nhà ta thì cũng có một sự bất tiện, cũng hơi xa. Nhưng mà anh Hà hỗ trợ rất là nhiều. Năm thứ 2 thì đỡ hơn. Năm thứ 2 anh không có đi một mình, anh đi anh Duy, và anh ở khách sạn cách đó chừng 20 bước nên là rất là tiện. Và anh em ngủ chung với nhau, anh em hỗ trợ nhau, mua thuốc, đi ăn chung, nhiều cái có thể hỗ trợ giúp đỡ nhau, nên là rất là và thứ hai nữa là hỗ trợ nhau về mặt tinh thần nữa. Khi đánh xong mình biết kết quả, mình thông báo cho nhau là đánh như thế này ok không, đánh như thế kia ok không, sẽ hỗ trợ nhau về cái chiến thuật nữa. Nên là cái tinh thần đồng đội rất là cao khi mà đi chung như vậy. Nên là năm nay mình cũng mong là nhiều người đi được hơn. Đó là về mặt chuẩn bị, về mặt gọi là hành trình đi.
tiếp theo là về mặt chuẩn bị trò chơi đi. Thì công nhận một cái khá là vui, đó là khi mà đánh ở 2023 thì anh Danh lần đầu đi cũng là lúc khởi đầu bản 10. Sau đó Age of Sigma cũng là khởi đầu bản 4 của Age of Sigma. Là lúc nào cũng là giống như là cá bơi ra biển lớn, ngẫu đi đúng rồi, chuột bạch vậy đó, kiểu đi rất là ngẫu nhiên. Thì chắc là mình nói sơ về 2023 trước đi. Thì lúc đó anh cũng quyết định đem lùng, mặc dù như anh nói đó, lúc đó lùng mới ra, có thể là nó hơi, lúc đó nó chưa được búp gì hết, khá là mặt bằng chung, gọi là khá là BT em nghĩ có nhiều đánh giá là BT. Thì tại sao anh vẫn mang lùng để đi cái giải đó? Cái giải đó là anh không, nói thật là cái rule 10 anh không thích tao nữa, tại vì mình chơi game mà mình bị phạt, nó nghe nó sai lắm. Mình làm cái này nó lúc đó cái index của tao thôi, thì cũng không có mực, mà anh không có một cái cảm hứng gì để mà chơi hết. Mà ngược lại khi chơi lùng á thì nó có cái trải nghiệm, với lại nó là phát yếu nhất nữa. Mình thắng được nhiều game rồi mình cũng, ý là mình thua thì không có nhục, mình thắng thì gáy xíu, nên là cũng giữ được mặt. Với lại mình sơn lùng là team Noel, nên là nếu mà lỡ lên stream và có lên stream thì sẽ rất là vui. Và lúc có lên stream thì ai cũng thì mấy con ông già Noel. Tạm thời ở đây thì anh em chỉ để tạm thôi, anh Danh có một bộ sập Noel thì khá là ngầu, tại vì thường lùng mà phát cái cơ chế trong game á, người ta gọi là phát token á, thì anh em hay gọi vui với nhau là phát kẹo. Thành ra là khi mà để team ông già Noel thì nhìn nó khá là thú vị. Thì đó là lùng. Cái lúc 2023 em nhớ lúc anh đi cũng gặp được khá nhiều anh em nổi tiếng trong giới chơi đúng không? Quá nhiều luôn, tay to ở trên đó hết, rất nhiều YouTuber nữa. Nói chung là mấy ông mà làm content nhiều là ở đó hết. Đa số là để đánh, nhưng mà có vài người thì tới làm content thôi. Nhất là cái ông Nakrong là chủ shop của bên Thái. Nếu mà sau này làm podcast về đó mình sẽ kể thêm. Nói chung ông này rất là tốt và muốn phát triển cộng đồng Đông Nam Á nữa, nhưng mà sau này thì anh sẽ kể thêm về ông. Hiện tại thì để tập sau. Nói chung là đó là một trong những chủ đề tiếp theo của bọn mình, vấn đề tổ chức giải. Thì em nhớ là có cả gặp cả một trong những người chơi tao rất là hay đúng không? Richard thì phải của Richard Sigler. Richard Sigler với lại mình xin chữ ký của Richard Sigler nữa, nên cũng khá là vui. Nhiều người nổi tiếng như là Sasha thì không nổi tiếng bằng, cũng team Out of War thôi. Và mình gặp thêm vài người khác của Out of War nữa. Có nói là nếu mà chừng nào mày có giải thì nói tụi tao, có thể tao cử 1-2 người qua chơi cho vui. Thì năm nay bật mí một xíu, có một team mem của Out of War qua đánh giải ở Việt Nam mình. Thanh niên này khá là cứng, nhưng mà anh nghĩ là nếu mà Việt Nam mình chơi mà hay thì không gì phải sợ cả. Nói chung là bạn cứng như bạn ở trong Mỹ rồi thôi, qua đây tới khu khí hậu nhiệt đới nhiều khi bạn đánh không được, ở chống mặt là đánh. cái cách đánh của rất nhiều bên bạn Tây, cái này là chia sẻ riêng thôi, nếu mà bạn Tây hiểu thì đừng có nghĩ mình chọc bạn Tây. Nhưng mà cách đánh của bạn Tây rất là nhùng, rất là chiến thuật, rất là thủ. Còn đây là dân Đông Lào nên là mình không có thủ nhiều. Mình phơi mặt ra kiểu sợ mấy bạn độ số cộng, mà mấy bạn chưa thấy tụi tôi độ số cộng như thế nào. Quân invul là mấy bạn đừng có lý do tại sao dân mình phơi mặt ra không sợ gì hết đó. Chung là gần khu tam giác vàng các kiểu, anh em phải hiểu là đổ đai là nghề của dân Đông Lào, anh em mình đổ là chỉ có chống mặt thôi. Bản thân nhìn cũng chống mặt luôn rồi. Nên mà vậy mới đánh được cân kèo ở giải World. Thì đó là về mảng của 40k. Em nhớ còn tiếp theo là 2024 thì rốt cuộc là anh đã quyết định chọn là đi AOS. Thì cũng như lúc đó cũng mới vừa Codex Drop, thì em nhớ lúc đó là đã ra cái gọi là Battle Tom của Stormcast rồi. Đúng rồi. Thì có lý do gì đến chọn không? Là tại vì có Battle Tom rồi thì nhiều sự lựa chọn hơn hay sao, hay là? Thật ra anh rất muốn chơi lùng luôn, rất muốn chơi lùng, nhưng mà cái mùa đó và bây giờ vẫn vậy, có một cái complaint của Edition 4 của Age of Sigma là nó quá quan trọng về magic, là cách phép đó, psychic. Thì lùng là xưa giờ không có psychic. Lùng tụi này hồi bản chính thì có psychic một xíu, cũng khá là mạnh, nhưng mà nó là dùng máy móc, dùng AI cách phép, còn lùng bên kia là không cách phép được luôn. Nên là khi mà mình không chơi game được, đấu phép được với đối thủ, nó là một cái bất lợi rất là lớn. Nên là cuối cùng anh phải chơi Stormcast để mà cân bằng ở chỗ đó. Mặc dù phép anh vẫn không mạnh,
nhưng mà có cơ hội như tụi Marine nó vẫn có một vài thằng khách được phép như là Berian, kiểu như là thà là có chút cơ hội còn hơn tự nhiên mình để một phase cho đối phương muốn chơi gì muốn chơi, làm gì làm. Mà thường cái phase đó là rất là quan trọng nữa trong cái không phải thường mà cái phase đó bây giờ đang rất là quan trọng. Thì về mặt chuẩn bị giải thì Quân thì đem thì anh có một chút gì gọi là kiểu chia sẻ với anh em không, kiểu như là khi đem thì Quân mình nên chuẩn bị như thế nào, có nên là thông báo trước cho ban tổ chức là mình có proxy hay là mình có độ thêm gì hay không? Nếu mà anh em độ thì phải thông báo. Quân anh thì không có độ, anh tự tin. Với lại á, người ta nói là what you see what you get rất là căng, nhưng mà thật ra khi anh đánh giải á, mọi người kích bác tứ lưa hết, rồi mọi người cũng chả ai hỏi là con tao này mày cầm burst canon hay là fusion, không ai để ý hết á. Ý là họ làm cái rule vậy thôi, chứ còn lúc mà áp đặt cái rule á thì không có gắt, mà hầu như không phải không gắt mà hầu như không thấy họ áp đặt cái rule what you see is what you get. Nên là anh em đừng có làm quá thôi. Đấy. Đừng có kiểu như là con giống như con Riptide này để nằm nghiêng xuống thì cái đó thì làm hơi quá. Nhưng mà chế biến tùm lum đồ thì không sao hết. Mình thấy một cái Army Tau, cái ông 2023 mình đánh á, là cái ông đó cũng là người vô địch của Adepticon, thì ổng đánh cái list Tau, tất cả battle suit của ổng là có con Groot hết, là ổng mổ Tau ra, ổng mổ cái body, cái ngực ra, xong ổng đặt con Groot vô, thành người lái là người Groot. Tất cả mọi battle suit của ổng đều có con Groot ở trên đó hết, nên ổng chế rất là hay và không ai nói gì cả, tại vì nó đâu có vũ khí gì đâu, nó có cầm cái gì suit, cầm kiếm, cầm đao tùm lum nữa mà vẫn bắn bình thường thôi. Còn về mặt mà kiểu như là mình vận chuyển mua đồ đi, em thấy là mua đồ thì chi tiết nhiều, đem từ đây qua Mỹ thật sự với anh em là mình cũng rất là hay đặt hàng của nước ngoài về hay là đặt hàng từ xa về, thì nhiều khi về có một mua đồ tách thành 5 mua đồ là chuyện hoàn toàn xảy ra luôn. Nên là khi đi đánh giải là phải đem keo theo, phải đem blue tack theo để mà dính lại. Cái thứ hai nữa là phải đem foam, mình sẽ dùng case foam chứ đừng có dùng phay nam châm hay là cứng gì hết, vì nó sẽ bay tùm lum hết. Bản thân anh thì anh dùng cây Citadel, anh Duy cũng dùng Citadel khi anh đi, nên là đây là cái mà mình recommend, tại vì đã qua sử dụng rồi. Nhưng anh em nếu tự chế được thoải mái thì ok, không sao hết. Nhưng có một cái vấn đề là cái này phải xách tay và tuyệt đối không có ký gửi, tại vì ký gửi rồi là nó không còn như thế này nữa. Nó sẽ thành không phải 5 mảnh, 10 mảnh, 10 mấy mảnh rồi. Sợ tới nơi anh em chơi đừng what you see what you get, không còn gì để see nữa. Sửa không được luôn, lúc đó là không biết làm gì luôn. Tại vì cái dân mình coi nhiều clip của hãng máy bay rồi, họ đối xử hàng của mình không có được tốt lắm, mà mình để dễ vỡ trên đó họ còn đối xử ác hơn nữa. Nên là đừng có tin tưởng mà ký gửi mấy cái này. Và khi mà mình lên máy bay, anh bị một lần rồi là họ có vài người họ không có được nice, khi mà nhưng mà cũng một phần do mình bay hãng rẻ, họ sẽ ép mình ký gửi cái thùng Citadel đó. Nói không, nhưng khi anh em bay thì anh em phải check là được bao nhiêu hành lý, thì anh mua lúc nào anh cũng check là được 2 cái hành lý, một cái xách tay, một cái carry on. Thì một cái ba lô, cái carry on thì anh luôn luôn để là ba lô cái carry on đi chung với anh, tại ba lô là giấy tờ thì đâu có gửi được, mất là chết luôn. Còn cái này là chắc chắn không gửi được rồi, mất là khỏi đánh được lý do đi. Không phải không đánh được nữa, 2.000 đô mất tiêu luôn. Nên là kiểu phải giữ kỹ trong người, đừng bao giờ thả ra hết. Khi tới chắc chắn sẽ có gãy một xíu này kia chi tiết, nhưng mà sửa lại hết không sao cả. Nhất là đồ G-Dub thì không có sợ không sửa được, nó hơi phiền thôi. Nhưng mà cái đó là cái kinh nghiệm mà đi đem quân. Thì lên máy bay khi mà cất lên trên hành lý nó sẽ di chuyển rất là nhiều, nhưng mà quân vẫn ổn, không sao hết, không có phải sợ cái đó. Em có chắc bắt chút là tại vì quân thì mình nhiều khi 500 ở Việt Nam là để sẵn rồi, chưa kể là nhiều khi mình đem này cũng xí ngầu đồ này nọ, thì qua hải quan có khó dễ gì những cái vấn đề đó không ta? Không, họ hỏi cái gì đây, đồ chơi thì không mở ra đi rồi họ cho đi. Nhiều không những thế mà nhiều người còn tới mà họ còn nói ủa đồ chơi á hả, nhiều người biết G-Dub á, nên là họ kiểu ô vậy hả, xong rồi họ cho đi thôi, kiểu nhìn cái biết lý do liền. Có lần anh qua Singapore thì anh phải nói là cái này là gì, anh nói anh mệt quá, anh không muốn nó hỏi nó Barbido. Nó cười Barbido á, Barbido thì đừng có hỏi nữa. Cái là thôi đi. Thì nãy anh Danh cũng đã có, em thấy anh Danh cũng đã có chia sẻ một chút về cái việc là chỗ ở anh em chọn chỉ cách 20 bước so với chỗ đó thôi. Thì không biết là trong quá trình tham gia giải thì ăn uống thì như thế nào ta, kiểu
Ăn uống thì hơi khó, tại vì thứ nhất nó mắc, thứ hai nó là thành phố mà, trung tâm thành phố nữa. Cái thứ hai, những chỗ mà không mắc á thì nó không có kiểu như là như mình ăn uống rất là dễ, ngon nữa. Còn đây thì ăn uống nó không phải dở nhưng mà nó không có mặn mà như mình. Cái nấu ăn của cái kiểu bên Tây nó rất là lạc, mà cái gì mà kiểu như sang một xíu thôi là rất là mắc. Giống như là đi ăn cái bánh taco là cái bánh đơn giản là bánh mì với lại thịt bằm rồi cà chua rồi bơ trên đó, nói chung là cũng nhiều rau củ thôi, cũng chả bao nhiêu. Giống như cái bánh mì của mình nó cũng chả đặc biệt gì hết gần 50 đô 60 đô, quá mắc so với như một bữa ăn gần 1,5 triệu, chả được cái miệng gì. Nhưng mà khi mà có những cái như là ăn súp của nó thì cũng khá dễ ăn, dễ tiêu, thì nó đỡ hơn một xíu. Nói chung đó không phải là thành phố ẩm thực nên là không có cái đặc sắc về cái đó, mình chỉ tiếp năng lượng để có thể thi đấu thôi. Đúng rồi. Thật ra lúc mà anh Danh đi lần đầu cũng như lần thứ hai này thì cộng đồng mình chỉ bắt đầu phát triển những cái giải mà gọi là mang tính chất chuyên nghiệp khoảng thời gian cũng gần đây thôi, kiểu năm 2024, cuối năm 2023 rồi trong năm 2024 thôi. Thì khi mà anh Danh đi, không biết là có những cái trải nghiệm nào mà của anh Danh để anh Danh thấy để mình học gì không, kiểu như là về mặt ban tổ chức chọn địa điểm hay là về những cái cách mà sắp xếp bàn ghế như thế nào đó. Thì cái giải đầu tiên anh tổ chức là năm 2024, là anh lấy hết tất cả quy mô, tất cả luật của giải 2023, giải thế giới của GW anh áp dụng vô. Và vui một cái, rất là vui hay là hên cũng không rành lắm, nhưng mà là tất cả mọi người đều feedback là khá là tốt. Mọi người đều rất là thích cái cơ chế anh làm. Thứ nhất là tờ răng thì áp dụng giống như tờ răng GW, và mình á, thì được cái là mình cây nhà lá vườn thì mình không có phải sang như GW về những cái playmat nó cả gần 100 đô. Mình được cái mình in cái bấm mát ra có gần 100.000 thôi, nên là rất là lời về cái mảng làm map. Thứ nhất, thứ hai nữa, tại vì GW đã trung ương hóa tất cả mọi thứ thì cái map đó nó cũng được đồng bộ luôn. Thì thay vì mình cần tờ răng, như là mỗi chỗ sẽ có tờ răng khác nhau, trên cái map đó có tờ răng sẵn rồi, nên là nó không yêu cầu mạnh về tờ răng thực tế là những cái miếng này, nó có thể rất là đắt cho những người tổ chức. Và anh lấy thêm kinh nghiệm là trọng tài tổ chức như thế nào. Vì ở giải World có cái đặc biệt là họ không dùng chess clock, họ chỉ đưa bấy nhiêu thời gian anh đánh sao anh đánh, anh quá mức thì thôi tôi phải kêu anh dừng lại. Nhưng mà những giải anh tổ chức chưa bao giờ cái vấn đề thời gian là một cái vấn đề cả. Tại vì tới cái lúc mà anh đánh không được nữa, tôi sẽ tới đó, trọng tài sẽ tới đó và xử lý ngay lập tức, là cái anh phải đánh nhanh lên và sẽ đẩy tiến độ game lên. Nên là không có bao giờ thấy đó là một vấn đề. Rồi là em thấy giải ví dụ như là phần bàn ghế thì em không nói đi, người chơi không nói đi, trọng tài thì khi trọng tài mình rất là trọng, tại vì đây là trò chơi liên quan vấn đề giao tiếp. Thì không biết là khi mà anh chơi anh có học được vấn đề trọng tài cũng như là giải quyết như thế nào khi mà hai player có bất đồng lấy ăn điểm hay sao đó. Thì được cái thấy những cái mà trọng tài đã nói là làm thì anh chỉ áp dụng những cái đó thôi, cũng không có gì phức tạp lắm. Những chuyện mà đã xảy ra rồi thì đã xảy ra, không thể nào mà bàn cãi được, hai bên phải tự đồng ý với nhau. Nhưng mà có những cái là xử lý rule như thế nào, xử lý những cái mà sai lầm như thế nào thì cái đó anh có thể áp dụng được một cách nó hợp lý và nó mang tính chất minh bạch. Không phải là anh là binh, không có cảm giác binh một người nào hết. Nhất là khi đánh giải vừa rồi ở 2024, tụi Singapore có rất nhiều người, không phải Singapore không nữa, có những người những thành phần khác tới đánh giải người nước ngoài, thì họ feedback là thấy anh rất là minh bạch và công bằng. Tại vì là anh không có binh ai hết, và những cái pha xử lý sai rule của anh nó đều là mang tính chất là hợp lý thôi. Nên là khi mà người đó đi một ngày học một sàn khôn á là như vậy. Khi mà anh đi qua Mỹ rồi thì anh hiểu được cái cách tổ chức của họ và áp dụng vô cái giải của mình. Phần mô đồ thì em nghĩ đương nhiên là phải có rồi, nhưng mà những cái gọi là prepare kiểu phụ hơn như là rule sách rồi vấn đề đai xây thước gì thì em bắt đầu phần rule trước đi. Thì rule như các bạn có thể đã tìm hiểu sơ qua thì mỗi một faction đều có một bộ rule đi kèm với mình. Thì rule có thể trải rất là dài về độ nhiều, kiểu như một số thằng có sách riêng thì sẽ là cả một cuốn sách,
xong rồi chồng lên cả những cái gọi là FAQ của Game Workshop. Thì không biết là khi anh chơi anh có phải chuẩn bị trước kiểu như là một bộ hay gì không để dễ dàng track hay là hồi xưa thì có, hồi bản chính thì có, nhưng bây giờ tới lúc bây giờ GW được một cái hay là họ đã đồng bộ hóa hết cái rule của họ từ đây là ở trên app, nhưng mà vẫn có một cái tệ là nó không có free, nên là anh em muốn free thì anh em phải lên Waha chỉ bị một cái là nó là người tự làm thì sẽ có một vài cái sai sót, nhưng mà hầu như mình thấy chưa có sai sót nhiều, chỉ là nó không có cập nhật sớm như GW, nó sẽ mất thời gian. Nhưng mà cái việc mà cồng kềnh rule á thì có, cái quan trọng là mình nắm hết rule rồi, mình là ban tổ chức nắm hết tất cả rule rồi, nên là khi anh em chơi, khi anh em mà hô lên gọi mình tới là xử lý rất là nhanh. Tại vì là thứ nhất rule là mình đã nắm hết, nhưng mà thứ hai đi nữa, nếu mà có tranh cãi thì cái đặc quyền của ban tổ chức GW cho là anh có mọi thứ free, có nghĩa là anh unlock hết tất cả mọi codex, nên là khi mà tra rule anh có thể làm được tất cả, nhưng anh không có bị cản về cái vấn đề rule đó, và anh em khi chơi đánh giải của anh thì nó không là vấn đề. Nhưng mà không phải mình anh, những người tổ chức GW mà giải của Golden Ticket đều có cái đặc quyền này. Cái là quyền lợi của ban tổ chức. Nói chung là bởi vậy anh em chơi nhiều khi anh Danh hưởng một mùa anh Danh hưởng, nhưng mà anh em chắc ké được kiểu anh Danh ơi check em này rồi trong sách update chưa. Đúng rồi. cái kiểu thì đó là về mặt tham gia mà gọi là mặt sơ bộ của một cái giải thế giới. Thì khi mà anh đánh thì mình bắt đầu từ 2023 đi luôn, thì không biết anh có còn nhớ những cái matchup anh đã đi qua trong cái giải đó không? Rất là nhiều matchup, rất là nhiều trận, chỉ nhớ là mình trận nào cũng thua, thắng trận game đó mình thua 6 thắng 2, trận nào thua hay thắng đều cách nhau dưới 5 điểm xấp xỉ, có nghĩa là một cái primary objective, có nghĩa là tất cả những trận mình đánh đều rất là close, rất là gần, trừ cái trận đánh với IG, nhưng mà IG thì lúc nào cũng quá mạnh. Nhưng mà những trận còn lại mình đánh thì mình thấy rất là hay. Thì khi mà ở mức độ là top với nhau thì những cái xấp xỉ đó nó rất là quan trọng. Thì thường nó liên quan tới dice. Thì khi mà hai người bằng trình độ nhau thì cái mấu chốt dice nó quan trọng hơn. Mặc dù tuy là thật là khi mà mình chơi mình sẽ nói là cái chuyện dice không quan trọng, nó chỉ cái trình độ mới quan trọng, thì đúng cái đó là hợp lý. Nhưng mà khi ở WoW á thì ai cũng là thằng nào cũng là máu mặt hết rồi, nên là cái dice nó quan trọng hơn nhiều. Và lúc đó thì cái năm đầu mình đi là kết quả là 2-6, mình ở hạng 130 trên 160, nên là cũng không phải gì quá hay, nhưng mà cũng khá là vui. Đi đánh cái giải thế giới thì như vậy thì mình thấy cũng ổn rồi. Được cái năm 2024 là có tiến triển khá là nhiều hơn, đánh được kết quả của mình là 4-3-1, là 4 trận thắng, 3 trận thua, 1 trận hòa, dẫn đến mình top hình như là top 60 hay 70 gì đó, trên 130, 140, nên là khá là vui với cái thành quả đó, là mình trên một nửa của những người giỏi nhất của AOS. Anh Duy cũng tại vì không có đây cũng chia sẻ luôn, anh Duy năm đầu tiên đi đánh giải World kết quả của anh là 4-4, thì một kết quả khá là đáng khen. Thì đây là lần đầu anh đi mà ở đây toàn thế giới như vậy mà anh đánh được đều với mọi người, thì một cái đối thủ đáng gờm. Nếu anh em không biết thì 4-4 là 8 trận đúng không? 8 trận tổng cộng. Anh phải biết là một trận trung bình sẽ kéo dài khoảng 3 tiếng, thì 3 tiếng đó nhân lên 8 lại, anh em thấy đánh thường thì anh em mình đánh giải gọi là giải local mình thôi thì đâu đó khoảng 5-6 trận. Bình thường ngày đầu tiên mình đánh đã về đã muốn sốt rồi, 8 trận là anh em phải hiểu là một cái sự cày ghê thế có nào mà bị ngược múi giờ, hoàn toàn 12 tiếng, có nghĩa là 9 giờ sáng của mình là 9 giờ tối của họ. Khi mình đi đánh là đúng là mình phải ngủ. Thì lúc mình đi đánh á, anh Duy với mình hay làm vậy lắm, vô đánh xong rồi lúc nghỉ giải lao là họ cho 1 tiếng nghỉ giải lao hay 2 tiếng gì đó. Nếu đánh xong sớm anh em được 2 tiếng thì anh Duy với mình chơi game rất là nhanh, dàn quân lên hết rồi, xong thắng thì thôi, thua rồi thôi. Xong rồi là anh em mình vô lại khách sạn đi ngủ, hẹn giờ 30 phút sau thì trước khi 30 phút bắt đầu đi đánh tiếp. Xong rồi cứ dậy đánh xong đi ngủ, đánh xong đi ngủ, xong rồi là để mà bắt kịp giấc ngủ á.
có cái trận mà mình đi đánh mà trễ 15 phút luôn, tại lo ngủ quá, kiểu thôi không muốn đi đánh, thôi ráng đi, người ta chờ mình rồi, nhưng mà không muốn đi đánh. Cái cuối cùng là đi tới thì trọng tài trời ơi mày đây hả, lúc đó biết mặt mình luôn, tại vì tao sắp xếp dự bị đánh rồi, nhưng mà thôi mày vô đi, để tao kêu dự bị ra. Thì là ổng biết mình là tại mệt á, nên là ổng cũng du di cho mình, mà anh phải đánh nhanh nha. Anh đừng lo, tôi đánh rất là nhanh. iOS thì được cái tốc độ trận đấu nó nhịp độ trận cao thì... Không, nhưng mà ở giải thế giới người ta không có world clock. Thêm một cái nữa là ai cũng biết rule hết rồi, ai cũng biết là anh không cần phải diễn, tôi biết anh làm gì rồi, cứ chơi đi, rồi anh cứ nói đi, rồi coi như là game nào cũng nhanh. Ngay cả anh Duy game cũng nhanh hơn anh nữa, mặc dù iOS game rất là nhanh mà anh Duy chơi cũng cần 2 tiếng thôi, tại vì ai cũng biết hết rồi. Đây không có phải là newbie check start, không có check nữa. Anh là vậy, tôi là vậy thôi. Chỉ là hỏi những cái gọi là tương tác mà gọi là mình cẩn thận chút thôi để có thể nói đối thủ. Thì nãy 40k thì anh có nói rồi, nhưng mà cái iOS, cái AI of Sigma của 2024 thì không biết là trong những trận đấu của anh thì có trận nào gọi là nổi bật không, kiểu như là anh nhớ hay là... Có cái trận anh đánh cái trận hòa đó, anh chơi kỹ một xíu thôi anh thắng, nhưng mà cái đó anh gặp cái phát mạnh nhất của game lúc đó là Soulblight thì phải. Cái phát mà có thể cộng 2 xây mà game tất cả mọi người giảm rank, nghe giảm AB á, thì khi mà em stack xây lên lại, anh đánh AB1 nó xây 3, nó cộng 2 xây thì nó luôn luôn xây 2. Đánh tới tấp luôn, không chết câu nào hết. Ý là anh đánh tới rank 3 luôn, là AB3 mà nó xây 3 cộng thì kiểu thấy nản, đánh rất là nản. Nhưng mà cái trận đó cũng là trận quyết định, tại lúc đó anh đang 2-0 hay 2-1 gì đó. Nếu anh thắng trận đó, anh đi được vô top 8, top 16 chứ, là anh đánh tiếp trong cái vòng trong, có nghĩa là anh vô được top 16 thế giới. Cái lúc đó là thật ra anh chỉ muốn vô được cái vòng bảng top 16 thôi, rồi sau đó anh thua sau, anh không quan tâm nữa. Lúc đó tao là top 16 thế giới rồi, ghi được cái dấu ấn. Nhưng mà cuối cùng là trận đó hòa. Sau đó anh nói là thôi mình hòa, không có ai lời hết, rô xí ngầu đi, tao thắng thì tao lấy điểm, mày thua thì mày lấy điểm. Cái cuối cùng rô xí ngầu nó thắng nên thôi anh cho nó 1 điểm. Hơi tiếc, nhưng mà trận đó anh đánh kỹ hơn là anh thắng. Nhưng mà đương nhiên là tất cả những trận, những cái xí ngầu nhỏ rất là quan trọng. Rồi sau đó hôm sau gặp Git, cái phát mà Phenoben là quạt nó liên tục, và cái có một cái con tướng của nó đánh 10 máu, đánh nó xuống còn 1 máu, tên sau nó lên 10 máu lại, mình chịu không muốn chơi game nữa. Thì trải nghiệm mỗi trận đấu khá là căng thẳng, world class mà. Ai chơi cũng gọi là tầm gọi là đẳng cấp rồi. Nhất là thật ra như anh em nãy giờ có nghe, nếu anh em có thể để ý thì là mỗi lần ẩn danh đi thì đánh thường là không phải là đem cái phát gọi là mạnh nhất của phiên bản đó, thành ra là luôn luôn đánh gọi là ở thế yếu đánh lên. Những thành tích đó khá là ấn tượng. Thì không biết là so sánh giữa 2024 và 2023 anh thấy có cái điểm khác biệt nào không, về mặt tổ chức hay là về cách vận hành hay là sao đó? Thấy nó vẫn vậy không có thay đổi nhiều. Chỉ là nó chuyên nghiệp thì cũng vậy, cũng chuyên nghiệp mức tối đa rồi, không thể chuyên nghiệp hơn. Thì trải nghiệm giải như vậy thì có những cái quan trọng, em nghĩ là cái mà gọi là trực quan nhất anh có thể thấy được đó là sự khác nhau giữa player world class và player ở địa phương của mình. Thì anh có cảm nhận như thế nào, kiểu như lối đánh rồi hay là về cái cách mà mọi người xử lý tình huống hay là như thế nào đó? Có sự khác nhau, em nghĩ chắc phải có khác nhau. Như anh nói là world class họ đánh rất là nhùng, họ đánh một cách rất là tactical, nhưng mà mình không chơi như vậy. Nhưng mà để nói mà sự khác biệt về đẳng cấp thì không có khác nhiều. Anh thấy là dân Việt Nam mình nếu đi thi đấu thì không có tệ đâu, để là cũng khá ngang ngửa họ nếu như anh em tự tập. Không phải nếu như anh em chịu tập nữa, mà những người mình đã đánh qua ở đây, nếu mà họ được đi đến giải thế giới, mình nghĩ họ cũng sẽ có thành quả khá là tốt. Không thắng được thì ok, nhưng mà chắc chắn 4-4 là một cái khá là hợp lý và có thể xảy ra, như cân bằng với mọi người. Thì qua 2 giải quốc tế thì nếu anh em không biết thì lúc trước cộng đồng mình ở Việt Nam gọi là khá là khép kín, kiểu chỉ chơi trong nước thôi. Với tổ chức cũng có giải nhỏ, giải lớn tổ chức, nhưng mà cũng chỉ là những anh em trong nước đánh với nhau. Cao nhất thì là anh em miền Bắc vô miền Nam hội ngộ. Nhưng mà từ khi anh Danh đi 2023, anh Danh đã kết được rất là nhiều anh em quốc tế, và do đó ở những cái giải đấu ở 2024 mình mời rất là nhiều bạn bè. Thì không biết là anh Danh hay kể sơ qua gì anh Danh đã giới thiệu
với anh em quốc tế Việt Nam như thế nào không, kiểu để anh giới thiệu thì không có giới thiệu nhiều, có cái là anh nhận được feedback từ những player nước ngoài thì anh không biết cái này thật hay không, nhưng mà cái người Jensen đó là cái người số 1 của Singapore á, thì nói với anh là khi tao đánh với mấy người Việt Nam á, thấy họ chơi rất là chiến thuật, họ tính toán, họ ghi điểm rất là cao. Cái anh phải hỏi là mày chắc chưa? Họ thấy tụi nó vô dâng lên quýnh nhau giết người không mà, chứ đâu có ghi điểm gì đâu. Không, người Việt Nam chơi chiến thuật cao hơn Singapore nhiều. Ủa vậy hả? Thiệt không? Ừ, thiệt mà. Thì thấy là cũng vui nghe những người khác nói khen về cái lối đánh của player mình. Thì đúng thiệt là player Việt Nam thì có tập trung ghi điểm, bị gõ đầu hoài, ai cũng không những bên mình mà bên Ruby cũng tập những player mới, S cũng vậy, tập những player mới là tập trung ghi điểm là quan trọng nhất. Nhưng mà mình vẫn có cái máu là phải đi đánh chứ không có núp như là những player khác. Thì có một cái anh chỉ những player của anh á, bên group anh đó là nếu mà bị bắn 1-2 con rồi thì cho bắn hết luôn, chứ nếu nó bắn hết được hết thì em cho bắn con nào cũng như nhau thôi. Đó là cái cách chơi của mình. Thì đương nhiên là có lúc thành công, có lúc không thành công. Thì cũng nhờ anh Danh ra được quốc tế mà không chỉ là mời được bạn bè quốc tế về đánh những giải Việt Nam năm 2024, mà đồng thời bản thân như là ở giải Singapore cũng có mời một số anh em của mình qua ngược bên đó đánh để tham gia vui. Thì ở câu lạc bộ mình cũng có một vài anh em để qua Singapore đánh, như là anh Thứ chẳng hạn. Đợt rồi thì hình như 3-2 thì phải. Yeah, cũng là một thành tích khá là tốt. Anh cũng 3-2 luôn. Yeah, đó là cũng được mời qua đánh, tại vì họ khá là thích anh em Việt Nam mình, vui vẻ. Thì đó là những cái họ gọi Thứ là Carlos. Đúng rồi Carlos. Úc Kiều. Nói chung ở đây đó là sát thủ các bạn ạ. Thì cũng bật mũi nhỏ là câu lạc bộ Cloud 10 bọn mình sắp tới sẽ có những cái gọi là lớp học nhỏ để giới thiệu về game. Thì anh Carlos đó cũng sẽ là người đứng ra giảng trong lớp. Carlos thì rất là mạnh về basic và foundation, giống như là những cái căn bản về game, những cái lối chơi chiến thuật rất là coi như là mang tính chiến thuật cao. Nó không có như mình là đánh theo mấy kiểu dạng feeling nhiều hơn. Còn trên lý thuyết thì Carlos dạy khá là tốt, và hình như là tới giờ này mình chưa thắng Carlos lần nào, nên là cũng một đối thủ đáng gờm đấy. Chỉ là khi đi đánh giải thì mình không gặp Carlos nên là không sợ lắm. Đúng rồi, anh em Cloud 10 á, đánh giải chỉ có 2 trường hợp thôi. Một là hỗ trợ nhau đi lên, hai là cùng gạt giò nhau đi xuống. Thành ra thường mà nằm là nằm hết. Kiểu vậy, kiểu rau 1 rau 2 mấy ông mạnh gặp nhau hết rồi, tự nhiên tự đè nhau hết luôn. Thì những cái học được từ giải thế giới là giúp anh Danh tổ chức giải về Warhammer 40k cũng như là giải Age of Sigmar sắp tới đây. Thì những dự định của câu lạc bộ của mình thì anh Danh cũng là một trong những người đứng ra chuyên tổ chức trong ban tổ chức chính. Thì anh Danh có thể giới thiệu sơ về những dự định sắp tới của câu lạc bộ mình không? Ok, đây là cái roadmap sắp tới của lớp mình. Không những là của club Cloud 10 nhưng mà tổ chức cho cộng đồng Việt Nam, nhưng mà tổ chức cũng được open cho nhiều người trên thế giới tới. Thì đầu tiên là giải Age of Sigmar sẽ tổ chức vào tháng 5, là cuối tháng 5, Clown's Requiem. Thì đây là giải AOS và số lượng hiện tại mình ước tính được là cỡ 20 người, nhưng mà có thể lên tới 30. Thì không có quá đông, nhưng mà nếu anh em muốn trải nghiệm thì cứ nhắn tin club, rồi có gì mình sẽ hướng dẫn anh em chơi và tham gia cái giải đó. Game Age of Sigmar nó được cái hơn 40k ở một chỗ. Đây là ý kiến riêng, có 1-2 chỗ nó hơn Sigmar, nhưng có một cái là hơn 40k, nhưng mà có một cái quan trọng cho những người mới chơi là Sigmar thường rẻ tiền hơn so với 40k, tại vì quân của nó rất là cao điểm. Thì một cái model á, bên 40k thì có rất là thấp điểm, nên là khi mà đi chơi á, quân 40k rất là đông, thì rất là đông nghĩa là phải mua rất là nhiều. Nhưng mà khi mà bên Sigmar thì nó hạn chế cái này, thì nó rất muốn người mới tham gia, thì nó đang đẩy cái game này. Thì á, một cái box bạn mua á, có thể là gần như một nửa army của bạn rồi, thì nó sẽ rất là hợp túi tiền. Đây là một cái điểm mạnh của Sigmar so với lại 40k. Về cơ chế game thì mỗi người có ý kiến riêng, cái đó không bàn tới. Đó là tháng 5. Tháng 8, ban đầu tính là tháng 7, Cloud Massacre sẽ là giải lớn nhất của năm. Season 2 Season 2. Giải này có thể lên tới 60 player,
và mình đang rất lo về việc mặt bằng, nhưng mà khả năng cao là tất cả mọi thứ đã xong. Mình chỉ còn phiếu định một vài cái cuối thôi, nên là giải hiện tại là sẽ diễn ra và khá là ổn định về cái mặt bằng hay gì đó. Những cái khác nữa, và cái giải sẽ bắt đầu vào đầu tháng 8, hình như là ngày 2 hay ngày 1 tháng 8 gì đó, sẽ bắt đầu giải vào cái cuối tuần đầu tiên của tháng 8. Và giải này sẽ có tay to, những cái người khá là mạnh tới chơi, nên là mình mời không những anh em tới chơi mà anh em có thể tới tham quan, biết được cái không khí chơi 40k là như thế nào. Và trong hai giải này mình sẽ luôn cũng có thêm một cái special nữa là mình sẽ stream. Đây là lần đầu tiên Việt Nam sẽ có một cái giải được stream để mà anh em có thể theo dõi trực tuyến nếu anh em muốn. Và mình sẽ cố gắng set up cái đó cho hai cái sự kiện này. Và cuối cùng có một sự kiện mình chưa set ngày hay là set địa điểm hay set gì hết, tại vì nó còn quá lâu. Thì đó là mình sẽ làm một giải team cuối năm. Không biết là cuối năm Tây hay là cuối năm ta thôi. Khả năng cao là cuối năm ta là năm sau, năm Tây sau, nhưng mà để tới lúc đó mình sẽ tính tiếp. Giải này sẽ là giải 5v5, nên là cũng khá là lớn. Đó là trước mắt những gì club sẽ làm trong năm nay. Thì như anh em thấy đó, 40k và AF Sigma không chỉ là một trò chơi mà anh em có thể chơi giải trí cuối tuần, mà đây còn là những cái cơ hội cũng như có thể cho anh em đi nước ngoài, cơ hội kết bạn, cọ sát, cũng như là vẫn có tính giải trí trong đó mà vẫn có tính chiến thuật cạnh tranh khá là cao. Thì những cái hoạt động của câu lạc bộ Cloud 10 bọn mình sắp tới sẽ tổ chức liên tục rất là nhiều như giải, đồng thời cũng như mình đã nói, bọn mình sẽ tổ chức vừa lớp học về bộ môn này để các bạn dễ tiếp cận, cũng như là một số lớp sơn. Thì như anh em nói đó, đồ sẽ lên truyền hình, thành ra là anh em chịu khó sơn cho đẹp chút để lên, gọi là lên tivi, nó gọi là nó xịn xịn một chút. Thì đó là những gì mình muốn gửi tới trong cái podcast đầu tiên này của bọn mình. Thì những cái thông tin về giải hay là những cái sự kiện sắp tới bọn mình có thể để dưới comment hoặc là trong phần description, hoặc là bọn mình sẽ đăng trên fanpage. Các bạn có thể theo dõi fanpage Cloud 10 cũng trong phần description luôn để biết thêm những chi tiết nội dung. Nói chung là hôm nay buổi đầu tiên thì đương nhiên sẽ có những sai sót, nhưng mà rất là vui vì đã mời được anh Danh tới đây. Anh em cũng sắp xếp hẹn cũng đây cũng là mong muốn của anh lâu để mà làm podcast. Thì cũng theo mô hình của những tụi bên Tây thôi, bên nước ngoài thôi, là họ phát triển cộng đồng lên bằng cái truyền thông. Đây cũng là cái mà anh mong muốn được làm. Cái này cũng là phương thức dễ tiếp cận nhất. Thường truyền hình thì thường mà video thì mọi người sẽ dễ coi hơn, là chữ quá nhiều. Thì nói chung là hôm nay rất là cảm ơn anh Danh đã tới với anh em. Nói chung là cảm ơn mốt anh Danh đánh nương tay em dùng chút chứ đánh mỗi lần gáp một em quá nó cũng mệt. Thì ai biết đâu, giờ phải chơi vậy thôi chứ không gáp không thắng được. Ok, vậy thì chắc là bọn mình sẽ kết thúc ở đây. Tạm biệt mọi người và hẹn mọi người vào số podcast thứ 2. Bye bye. Anh em tới với buổi podcast thử của Cloud 10. Ở buổi đầu tiên này và bọn mình sẽ giới thiệu về đội ngũ kỹ thuật của anh em mình. Đầu tiên đó là khách mời đầu tiên của bọn mình ở đây, đó là Phương. Rồi ok, xin chào anh em nha, mình là Phương. Hiện tại thì đang là rental house cho anh Phương 800.000 ngày. Anh em nếu có nhu cầu cho thuê máy ảnh thì hãy cứ liên hệ mình để mình ăn tiền cò cho anh Phi nha. Rồi, xin chào mọi người. Và tiếp theo khách mời thứ hai của mình, đó mình cũng chưa biết tên luôn. Cứ vô đây chơi thôi các bạn, là Standy. Sụt này demo, nhưng mà thường cái gì mà demo là cái đó nếu mà sau này thành công sẽ trở thành vật bảo đúng không?
sẽ là clip version 0.0 lúc